này thì tôi nói cái ý tưởng này cũng có vẻ hay đó. Forgive me because without my translator Trang, I couldn't communicate with you. So please give her a huge hand. Do I have a slideshow? Can I show some pictures? I hope you're okay. I brought a couple of pictures. Hy vọng là mọi người cảm thấy không sao khi mà tôi cho mọi người xem một vài hình ảnh của tôi. I'm going to be very short and to the point because we've been here for a while. Bởi vì chúng ta đã ở đây một vài thời gian rồi, cho nên tôi sẽ nói ngắn thôi và rất là nhanh thôi. A number of years ago, I was invited to a meeting quite like this. Cách đây một vài năm thì tôi được mời đến một cái buổi hội thảo giống như thế này. Except there was no one from Vietnam in the room. Đặc biệt là hồi đó không ai đến từ Việt Nam trong phòng hết. But I showed up and I was quite uninterested, very skeptical, folding my arms. Và hồi đó tôi đến thì tôi rất là nghi ngờ, không biết chuyện gì đang xảy ra và ngồi cuối phòng và khoanh tay lại. I'd said no many times. Và tôi đã từ chối rất là nhiều lần. And I was convinced to find a reason why I wouldn't do this. Và tôi bị được thuyết phục là người ta thuyết phục tôi là tìm một cái lý do tại sao tôi phải làm cái này. See, where I come from, things are a little bit different there. Cái nơi mà tôi đến thì mọi thứ nó khác ở đây rất là nhiều. People don't really like network marketing. Người ta không có thích network marketing lắm đâu. My parents were like, "Oh, you shouldn't do that." Và ba mẹ của tôi thì nói trời ơi đừng có làm cái này. I understand it's different here. Everyone loves network marketing. So I was folding my arms saying, "Hey, I've heard these kind of things before." Và tôi bắt đầu khoanh tay và tôi nói trời ơi hồi xưa nghe thấy cái này rồi, có người nói với tôi cái này rồi. The only reason I went Và cái lý do duy nhất mà tôi đến đây was because I trusted the person that invited me. Đó là hồi đó cái người mà mời tôi thì tôi rất là tin tưởng cái người đó. Many of you are here for the same reason. Và rất là nhiều mọi người ở đây cũng vì cái lý do tương tự đúng không? You're only here because you trusted the person that invited you. Bạn ở đây bởi vì bạn tin tưởng cái người mà đã mời bạn đến đây đúng không? They had integrity. Họ có cái sự chính trực. I want you to know that you're here because they see something in you that's special and unique. Và tôi muốn cho mọi người biết một điều là bạn được mời đến đây bởi vì họ đã thấy một điều gì đó đặc biệt và rất là riêng của bạn. And even if this isn't for you, và dù đây không phải là cơ hội dành cho bạn, your relationship is still the most important thing. cái mối quan hệ của bạn vẫn là cái điều quan trọng nhất. We just want you to see what we have. Và chúng tôi chỉ muốn cho mọi người biết rằng chúng tôi có cái gì ở đây. Because if you see what I saw and so many of us saw, this may just change your life like it changed mine. Bởi vì mọi người nhìn thấy những cái gì mà tôi và mọi người ở đây có thể thấy được thì chắc chắn đó là điều có thể thay đổi cuộc sống của tôi và rất là nhiều người ở đây. So I grew up in a family with 6 children. Và tôi sinh ra một cái gia đình có 6 đứa con. My parents were school teachers. Và ba mẹ của tôi là giáo viên. And we were rich. Và chúng tôi rất là giàu. We were rich with children. Và giàu là bởi vì có quá nhiều con luôn. They don't really pay school teachers very well anywhere in the world I found. Ở đây tôi biết một điều đó là giáo viên ở khắp nơi thì không ở đâu được trả nhiều lương đâu đúng không? Growing up in that family, my parents actually taught me everything that was important. Và được sinh ra một cái gia đình như vậy thì ba mẹ tôi dạy cho tôi tất cả những cái điều rất là quan trọng. My mom taught me to love people. Mẹ của tôi hướng dẫn tôi là phải yêu mến những người khác. So if you see me hugging people or hugging you, it's my mom's fault. Nếu như bạn thấy tôi ôm bạn hoặc ôm những người khác là lỗi của mẹ tôi đó. Because she was known to just hug strangers, random strangers, she would just hug them. Và bởi vì mẹ của tôi được biết là gặp ai cũng có ôm người đó hết á, người lạ cũng ôm luôn. And I was always embarrassed by that. I go, oh. Và tôi thì lúc nào cũng rất là xấu hổ vì thấy mẹ tôi gặp ai cũng ôm hết như vậy. But she taught me to love people. Nhưng mà mẹ tôi đã hướng dẫn tôi là phải yêu mến người khác. And my dad. Và ba của tôi. My dad taught me about integrity. Ba của tôi dạy cho tôi cái sự chính trực. He taught me that it was honorable to work hard. Và ba của tôi nói với tôi rằng là bạn phải làm việc chăm chỉ. He taught me to never lie to anyone because you only get one name and you have to be careful what you do with it. Và ba của tôi cũng nói với tôi rằng con người chỉ có một cái tên duy nhất thôi và con không bao giờ được nói dối ai hết bởi vì con cần phải cẩn trọng với cái tên của mình. He taught me that your character is more about what you do when no one else is looking than who you are in front of people. Và ba của tôi cũng nói một điều rằng con người của con không phải là cái điều mà là con nói với mọi người khi mà tất cả mọi người đứng trước mặt con, mà chính là cái điều mà con làm khi mà không có ai trong phòng hết. And these are the principles
that my parents taught me. Và đó chính là những cái tiêu chí mà ba mẹ của tôi đã dạy cho tôi. But growing up in a big family, there came a time when I had to ask my dad for money. Và bởi vì sinh ra trong một cái gia đình rất là đông con, và có một lúc thì tôi phải xin I tiền wanted- ba của tôi. I wanted to play American football. Hồi đó thì tôi thích chơi đá banh theo kiểu Mỹ. And I have some friends here that might understand that in the U.S., at least where I lived, if you played American football, you may just get a date with a cute girl. Và các bạn ở đây thì anh cũng có thể kiểm chứng với tôi là nếu như mà chơi bóng bầu dục như vậy ở Mỹ á, thì may ra mới có một cô gái chịu hẹn hò với bạn. It never really helped me, but I thought so. Hồi xưa thì không có hiệu quả lắm, nhưng mà đã từng phải nghĩ như vậy. So I was 14 years old, Và tôi thì 14 tuổi. and I asked my dad if he would give me, and I believe it was around $83 so that I could sign up for the football team. Và lúc đó thì tôi bắt đầu xin bố của tôi nghĩ là khoảng 83 đô để tôi có thể đăng ký học bóng bầu dục. I remember for the first time my dad getting angry. Và tôi nhớ đó là lần đầu tiên mà ba tôi cảm thấy rất là giận tôi. You're not going to play football. Nên là con không có được chơi đá banh. That's a dumb sport. Môn thể thao đó là môn thể thao ngu ngốc. People running into each other. Mấy người cứ đâm vào nhau, đâm đầu vào nhau. You could get hurt. Con sẽ bị tổn thương đó. And he was really angry. Và lúc đó thì ba tôi cực kỳ giận luôn. And I remember being very upset. I started to cry and I ran to my room. Và lúc đó thì tôi rất là buồn, rất là tức giận và bắt đầu bay vô phòng khóc. And my older sister came to me later and she said, Kenton, you can't ask Dad for what he doesn't have. You can't ask him for money. Và lúc đó thì chị của tôi bắt đầu vào phòng tôi nói là em đừng có hỏi bố những cái điều như vậy bởi vì bố không có tiền đâu. He's not angry with you. He's just upset because he can't give you what he really wants to give you. Bố không có giận con, nhưng mà bố chỉ giận bản thân mình bởi vì không có tiền để đưa cho em mà thôi. And so I remember in that moment my heart was broken. Và lúc đó thì tôi cảm thấy là trái tim của tôi như tan vỡ vậy. And I made a decision. I believed at that moment that the only way to be really happy is to have a lot of money. Tôi đưa ra một quyết định và tôi nhận ra một điều rằng vào cái thời điểm đó tôi nghĩ là cái cách duy nhất để có được hạnh phúc là phải có thật là nhiều tiền. I remember thinking to myself, well, if I make a lot of money, my dad's never going to be mad at me again. Và lúc đó tôi tự nghĩ là bây giờ mà tôi kiếm được càng nhiều tiền thì ba tôi sẽ không bao giờ giận tôi nữa. And so I went looking for opportunities to make money. Và vì vậy tôi đi ra ngoài và tìm những cái cơ hội để có thể kiếm được tiền. I started a business. Và tôi bắt đầu công việc kinh doanh. I was mowing lawns. Và hồi đó thì tôi làm việc cắt cỏ. I was taking care of lots of people's gardens. Và tôi chăm sóc cho rất là nhiều vườn của rất là nhiều người. And that business went quite well. Và cái công việc đã phát triển rất là tốt. And then I heard about this new technology called cellular phones. Và hồi xưa thì tôi bắt đầu một cái công nghệ, thấy được cái công nghệ mới gọi là điện thoại di động. And so I decided to sell my landscaping business and start selling cell phones. Và lúc đó thì tôi quyết định là bán cái doanh nghiệp mà cắt cỏ của mình để bắt đầu bán điện thoại di động. And in 1999, the cell phone industry in Utah took off, and everybody started buying these cell phones. Và năm 1999 thì bắt đầu công nghệ điện thoại di động bắt đầu phát triển cực kỳ, và tất cả mọi người ở Utah đều mua cái điện thoại di động hết. And I started making a lot of money. Và tôi bắt đầu kiếm được rất là nhiều tiền. And so I bought myself a big car. Và tôi mua cho tôi một cái xe thật là bự. And I bought some nice clothes. Và tôi mua quần áo đẹp nữa. And then I bought a